Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 235 Đấu La Đại Lục là hình ảnh đội quân thiên sứ của Vũ Hồn Đế Quốc đã gia nhập chiến trường. Chiến đấu dưới thành đã sớm tiến vào trạng thái gay cấn, Đường Tam phá vỡ 4 cánh cửa lớn, thêm vào còn có kênh đào bảo vệ thành đã bị thất thủ. Trên tường thành căn bản không đủ hỏa lực tầm xa để phòng ngự, chỉ còn cách trực tiếp đánh giáp lá cà. Vũ Hồn Đế Quốc mặc dù lòng người không đều, nhưng bọn chúng cũng biết nếu để cho đại quân của Thiên Đấu Đế Quốc đánh thẳng vào thành Gia Lăng Quan thì bọn chúng sẽ hoàn toàn bị hủy diệt. Việc bọn chúng có thể làm lúc này chính là liều mạng chống cự, không cho kẻ địch chiếm lấy Gia Lăng Quan. Lúc này, với trách nhiệm của người đứng đầu chỉ huy quân đội, Hoàng đế Tuyết Băng đang vô cùng khẩn trương. Quân đoàn thiên sứ ra trận, sức mạnh tuyệt nhiên vượt xa Thất Đại Tông Môn. Cũng may, bọn họ đã lường trước được việc này mà nghiên cứu cách đối phó, bằng không chỉ có thể bỏ mạng ở thành Gia Lăng. Ở phía gần sát tường thành đã bị phá vỡ, đám thất quái thời điểm này mặt cũng căng như dây đàn, phá vỡ được sát thần lĩnh vực của Hồ Liệt Na, vậy mà mới chỉ là khởi đầu. Thời điểm này, phàm là hồn sư cấp cao đều phi hành chiến đấu, không thể phủ nhận, trước đó mang cô chàng của áo tư tạp đã hoạt động hết công suất. Quân đoàn thiên sứ không hổ danh là đội quân trong truyền thuyết, sức công phá mãnh liệt được thể hiện rõ khi vừa mới ra trận. Đường ra quân dưới tình huống đó đã xuất hiện, theo lệnh của đại sư, tất cả bay lên không trung. Lượt nỏ tiễn thứ nhất trực tiếp bắn về phía cửa thành Gia Lăng Quan. 16 vạn nỏ tiễn đồng thời bộc phát. Lực công kích chỉ có thể dùng từ kinh khủng để mà hình dung. Sau khi chưa cắt thần nỏ bắn ra một lượt tử vong nỏ tiễn, bên trong Gia Lăng Quan nhất thời tạo thành một đám mây máu. Thiên sứ quân đoàn so với tưởng tượng còn kinh khủng hơn nhiều. May mắn là hồn sư bên Thiên Đấu Đế Quốc cũng đồng thời gia nhập cuộc chiến mới. Dưới sự lãnh đạo của Thất Bảo Lưu Ly Tông và Đường môn đệ tử, đám hồn sư nhanh chóng ổn định cục diện. Mấy tiếng hồn thánh, hồn đấu la của Vũ Hồn Đế Quốc vẫn cố bám trụ ngăn ở cổng thành. Phải biết rằng quân đội kể cả có trang bị hạng nặng thì so với hồn sư cũng không thể chiếm được ưu thế. Hiện tại, bọn họ phải dựa vào đường ra quân trên không trung giúp đỡ, hoặc là đám Đường Tam đạt được thắng lợi áp đảo. Nếu không, Gia Lăng Quan này khó xâm nhập như cũ. Lúc này, ở giữa không trung, chiến đấu của các hồn sư cấp cao sôi trào không thua kém gì quân đội bên dưới. Kiếm đấu la Trần Tâm lúc này cùng với cốt đấu la đã tìm đến đối thủ của mình mà sát phạt. Trận chiến năm xưa hàng ngàn đệ tử Thất Bảo Lưu Ly Tông bỏ mạng. Hôm nay, bọn họ phải đòi lại từng cái một. Lúc này, đơn nỏ tiễn thứ hai của đường ra quân còn đang trong quá trình nạp, nhưng 780 phi hành hiệu hồn thánh của thiên sứ quân đoàn đã thi triển võ hồn chân thân của mình bay lên. Nếu thật sự để cho bọn chúng áp sát đường ra quân, mặc dù số lượng còn chưa đến 1% so với đường ra quân, nhưng tuyệt đối là hổ giữa bầy cừu. Đường ra quân dù sao cũng không phải là đội ngũ hồn sư, chưa cắt thật nỏ lại không thể ngăn cản hồn sư cấp bậc hồn thánh. Một khi bị áp sát, cục diện chiến trường rất có thể thay đổi trong nháy mắt. Dù sao, mặc dù Bí Đông bị Đường Tam hoàn toàn áp chế, nhưng hắn muốn lấy mạng nàng cũng không phải một chốc một lát là có thể làm được. Hải thần tâm do kích trong tay Đường Tam lúc này giơ ngang, ngăn cản một đạo chu nhận liên trảm của Bí Đông, bị đánh đuổi về phía sau, nhưng hắn cũng dùng hổ kinh tà ma phủ cấp cho Bí Đông một vết thương trên người, đồng thời hét lớn. Hắn mặc dù đang chiến đấu cùng với Bí Đông, nhưng vẫn đồng thời chú ý cục diện toàn trường. Đối mặt với cục diện này, hắn đã sớm có chuẩn bị. Lần này, tổng tiến công, Thiên Đấu Đế Quốc có thể nói kế hoạch chu toàn, tranh thủ Bí Đông bị trọng thương nên toàn lực xuất ra. Ở gần đó, Tiểu Vũ cùng Đường Tam tâm ý tương thông, tự nhiên hiểu rõ ý tứ của hắn. Nàng vốn cũng không gặp đối thủ nào mạnh, chỉ du đấu với một số địch nhân ở giữa. Lúc này, lập tức thuấn di thoát ly cuộc chiến, nhảy lên đầu tường thành. Thân thể mềm mại xoay tròn trong không trung, một điểm hồng từ tay phải nàng trong nháy mắt xuất ra, giống như lưu tinh bay về phía trung tâm của đám phi hành hệ hồn thánh. Ngay khi hồng quang từ trong tay Tiểu Vũ bay ra, chống ngực Đường Tam cơ hồ đập nhanh hơn. Lần đầu tiên, Bí Đông thấy được tia cuồng nhiệt từ trong mắt Đường Tam. Hắn vốn luôn tinh xảo, xuất hiện biến hóa như vậy, cái tia hồng quang kia tột cùng là cái gì đây? Trái tim Bí Đông gần như trong nháy mắt dồn dập, thắt chặt lại, quát: ngăn trở đạo hồng quang đó mau! Đường Tam cũng ý thức được bản thân có chút sơ hở mà tâm tình hắn vô cùng trầm ổn, nhưng giờ khắc này căn bản không thể nào kiềm chế sự kích động. Đây là giờ khắc hắn đã đợi lâu lắm rồi, không chỉ hơn 20 năm từ khi đến thế giới này mà còn hơn 20 năm ở thế giới cũ nữa. Điều gì khiến cho Đường Tam kích động như vậy? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.